Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh sắn nha, hay còn gọi là bánh khoai mì bọc thịt với lớp bọt bằng khoai mì, nhưng mà mình làm theo cái kiểu này, bánh mềm dẻo dai và đặc biệt là mình ăn sang ngày bánh vẫn ngon luôn á. Tuyệt lắm, thì bây giờ mời các bạn mình cùng thực hiện luôn ha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây là 800g khoai mì. Khoai mì này mình đã sơ chế rồi, gọt sạch cái cọng chỉ sơ, sạch vỏ, ngâm nước khoảng tiếng đồng hồ cho nó ra cái chất mũ á. Rồi bây giờ bắt đầu mình đi làm nha. Mình sẽ cắt ra khúc nhỏ nhỏ để xay bằng cái cối sinh tố cho nó nhanh, còn không thì các bạn mài bằng cái đồ mài cũng được nữa. Xay thì cho hết vô trong cối, thêm nước vô cho nó dễ xay nha. Xay xong rồi thì mình sẽ lọc cái phần nước này để riêng. Đây là cái phần khoai mì nè, mình cho vô trong cái túi vải xong rồi cái mình bóp ra cho nó ra hết cái nước. Rồi phần nước này thì mình để yên nửa tiếng. Quay qua bên đây thì mình chuẩn bị 50g đậu xanh. Phần đậu xanh này các bạn ngâm nước cho nở xong rồi cái mình hấp chín. Bên đây thì mình có 200g thịt nạc dăm mình xay ra. Củ sắn ha, nhỏ nhỏ thôi. Củ hành tây vừa vừa thôi gọt hết phần vỏ bỏ. Đây là củ cải đỏ hay là cà rốt nè, cũng gọt vỏ bỏ luôn. Nấm mèo thì mình ngâm nước trước cho nó nở mềm để nấu cho nó nhanh. Hành lá và ngò rí thêm vào trong nhân cho phần nhân nó thơm. Rồi bây giờ sẽ xắt cái phần củ hành tây nè. Các bạn xắt ra hạt lựu mình xắt vậy thì nó nhanh nè. Xắt hạt lựu nhỏ nhỏ để một chút nữa mình sẽ xào nha. Nấm mèo thì xắt sợi ra trước, xong rồi các bạn băm nhỏ nhỏ lại. Nấm mèo vô trong nhân thì phần nhân của mình nó giòn sực sực, ăn nó ngon. Hành và ngò mình cũng xắt nhỏ ra luôn. Để một chút nữa mình cho vào nhân. Dùng cái đồ bào sợi này các bạn sẽ bào sợi cà rốt nha, và mình sẽ bào sợi củ sắn nha. Cà rốt cũng vậy luôn, mình cũng bào sợi luôn. Thì nguyên liệu này mình dùng củ vừa vừa, không có to quá đâu, to quá nó dư á. Thêm vào trong đây 2 muỗng canh dầu ăn, ghi thơm cái phần hành tây. Cho hành tây nó dậy mùi thơm lên thì mình cho thịt vô xào. Xào với lửa lớn nha, cho phần thịt nó săn mà nó không có bị ra nước Đảo đều lên cho nó rời ra. Tiếp theo thì cho củ sắn và cà rốt vô, các bạn cũng xào đều lên. Mình xào lửa lớn thì phần nhân nó không ra nước, một chút nữa mình cho vô trong bánh không nhão. Rồi thêm nấm mèo vô để xào cùng luôn. Xóc đều lên nữa rồi chuẩn bị gia vị, các bạn sẽ nêm nếm, mình không có cần phải xào cho nó chín quá đâu. Mình nêm vào trong này muỗng canh đường, muỗng canh hạt nêm, muỗng canh dầu hào. Rồi đảo đều cho gia vị nó thấm vô trong nhân nữa là được rồi ha, tại vì một chút mình còn hấp bánh nữa. Cuối cùng là cho đậu xanh vô nè. Đậu xanh chín rồi cho nên là cho vô sau. Thì cái phần đậu xanh nó còn nguyên hạt, khi mà bẻ cái bánh ra nhìn nó ngon. Tiếp theo là hành lá, ngò, tiêu xay. Rồi phần nhân của mình đã hoàn thành rồi đó, tắt bếp rồi mình để một bên ha, cho nhân nó nguội. Quay trở lại cái phần nước khoai mì hồi nãy nè, bây giờ các bạn chắc hết cái nước ở trên bỏ đi. Mình lấy cái tinh bột ở bên dưới. Đây là tinh bột năng nè, hay còn gọi là bột khoai mì. Cho hết cái phần cơm khoai mì vô đây. Các bạn đảo đều lên, cho phần bột nó phủ đều hết vô trong khoai. Để tạo cái độ dai ngon cho bánh thì mình dùng thêm 100g bột mì đa dụng nha. Phần khoai mì mình bóp ra cho nó tơi rời, nó thấm đồ bột năng thì mình hãy cho bột mì vô. Thì bột mì giúp cho bánh nó mềm mà nó có độ dai, dằn thêm muỗng cà phê muối. Còn nếu mà các bạn dùng bột năng thì bánh nó rất là dai luôn, nên là mình dùng bột mì nó ngon hơn ha. Trộn đều lên, nếu mà có thấy khô thì mình thêm khoảng 3 muỗng canh nước nữa. Rồi trộn đều lên. Tùy theo cái khoai mì mà các bạn bắt nước khô hay là không khô, cho nên là nếu mà có khô quá thì mình hãy thêm nước ha, và mình nhồi cho nó dẻo mịn vậy nè. Còn nếu mà nó còn ẩm ẩm thì mình khỏi thêm nước, cho nó dẻo mịn thành khói vậy là được.
Quay trở lại nhân, bây giờ nó nguội bớt rồi, các bạn sẽ vo từng viên để cho vô cái bánh đó, thì cái bánh nó sẽ gọn gàng hơn. Vo tròn rồi mình để qua bên nha. Mỗi một viên nhân là khoảng muỗng canh á, mình vo xong mình để qua bên cho nó tròn tròn vậy đó, gói vô cái bánh nó đẹp. Rồi bây giờ thoa chút xíu dầu ăn vô trong cái tay nè. Các bạn sẽ lấy cái viên bột khoai mì, mỗi một viên á thì khoảng lớn hơn cái viên nhân chút thôi nha, không cần phải gấp đôi đâu, khoảng gấp rưỡi là được rồi. Dàn mỏng ra rồi mình cho cái viên nhân lên. Cái lớp bột khoai mì á, các bạn không có làm cho nó dày quá. Nếu mà làm bằng bột nếp á, thì mình làm nó dày gấp đôi. Còn khoai mì á, mình làm gấp đôi ăn nó ngán lắm, nên là mình phủ một lớp mỏng thôi cho nó dàn đều hết cái viên nhân. Rồi cái mình lăn lăn cho nó dài dài ra vậy nè. Rồi để qua bên nha, nhớ quét dầu để cho nó đừng có bị dính á. Mình làm cho hết luôn. Xong rồi mình lót ở bên dưới cái xưởng hấp là cái miếng giấy nến. Do cái bánh lại cho nó tròn tròn á, nhìn ở bên ngoài nó sẽ láng, một chút nữa mình hấp ra nó đẹp. Cho vô hết vô trong khuôn luôn. Rồi bây giờ sẽ đem đi hấp nha. Bánh này thì các bạn hấp với lửa trên trung bình 15 phút là nó chín nè. Trong thời gian hấp bánh thì mình dùng 2 muỗng canh đường làm nước mắm, 2 muỗng canh nước mắm ngon. Rồi mình thêm vào đây khoảng nửa chén nước nóng nữa để khuấy tan cái phần đường ra. Cuối cùng là chanh hoặc là tắc nè, các bạn cho vô gần muỗng canh đi. Thêm tỏi ớt băm nữa là xong chén nước mắm này. Quay trở lại bánh thì bây giờ hấp 15 phút là nó chín. Bánh thấy cái lớp bột nó trong vậy là nó chín này ha. Ngon quá các bạn, thơm phức luôn á. Bây giờ mình lấy bánh ra. Bánh nó này á, mà muốn cho cái lớp mặt nó không khô á, thì hấp vừa xong các bạn quét sơn lớp dầu lên trên cái mặt bánh. Thì các bạn để cả ngày qua ngày hôm sau luôn, bánh không có bị khô cứng. Ăn cùng là giá trụng, rau thơm và nước mắm chua ngọt. Hành phi, mình phi thơm xong mình cho lên trên bánh ăn cùng. Vậy là đã có được cái món bánh ngon thưởng thức rồi. Vừa lạ miệng vừa hấp dẫn nữa. Thay vì cái lớp bột nó là bột nếp, thì mình thay đổi khẩu vị, mình cho cái lớp bột là khoai mì. Mà ăn cực kỳ hấp dẫn luôn á các bạn. Lớp bột của mình nó không hề bị quá dai nha. Nó dai mà nó dai mềm á, có cái độ dẻo nữa. Phần nhân á, thì thịt củ nè, mình cho thêm đậu xanh nữa, có thêm cái độ béo bùi, ăn ngon miệng nè. Rồi mình chan nước mắm lên trên này ha, có thêm giá trụng rau thơm và một ít đồ chua củ cải nữa. Có thêm nước mắm, kết hợp nó chua chua ngọt ngọt, ăn nó không có bị ngán. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức cái món bánh khoai mì hấp với mình nha. Ngon lắm, thơm phức dẻo dẻo mềm mềm nè ha. Phần nhân thì đậm đà nè, ăn với rau thì nó không có bị ngán đâu. Các bạn ăn một lượt chắc mấy cái luôn á, vẫn không ngán, ăn no bụng luôn. Khỏi cần ăn cơm, mình làm cái món bánh này cho cả nhà cùng thưởng thức. Vừa no vừa ngon mà đầy đủ dinh dưỡng nữa. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày miễn phí, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.